tôi biết năm 1968. Hồi đó thì Bảo Trân chưa sinh. Và lúc ấy thì tôi một cái cậu bé đang học lớp 4. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ cánh rừng xa, trăng vàng như quả chín lửng lơ lên trước nhà. Trăng ơi từ đâu đến, hay biển xanh diệu kỳ, trăng tròn như mắt cá không bao giờ chớp mi. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ một sân chơi, trăng bay như quả bóng đứa nào đá lên trời. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ lời mẹ ru thương cuội không được khóc cú gọi trâu đến giờ. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ đường hành quân, trăng soi chú bộ đội và soi vàng góc dân. Trăng từ đâu, trăng đi khắp mọi miền, trăng ơi có nơi nào sáng hơn đất nước em. Ô lune, d'où viens-tu? Peut-être de l'orée de la forêt lointaine. Lune vermeille comme un fruit mûr, toute lève, toute vague, en face de la maison. Ô lune, d'où viens-tu? Peut-être du bleu merveilleux de la mer. Lune ronde comme un œil de poisson qui toujours reste écarquillé. Ô lune, d'où viens-tu? Peut-être d'une cour de récréation. Lune qui vole comme un ballon qu'un gamin a shooté vers le ciel. Ô lune, d'où viens-tu? Peut-être de la berceuse que me chantait ma mère, s'appuie-tu alors sur quoi cette illettrée qui hurle pour appeler son buffle. Ô lune, d'où viens-tu? Peut-être de la route où avance l'armée, ton éclat illumine le soldat et illumine d'or mon petit coin de cour. Ô lune, d'où viens-tu? Lune, tu vas absolument partout. Ô lune, y a-t-il un endroit où ta lumière brille plus que ma patrie? Nổi giữa làng bờ ao nở gốc cây bàng cũng liễu quả bồng chết chẳng chịu chìm ao con mà sống nổi lên bắt đầu. L'orage soudain tourbillonne au centre du village, la berge de l'étang s'effrite, le pied du badamier s'incline à sa suite. Le pamplemousse lutte contre la noyade. L'étang est petit, mais une vague se dresse, la tête blanche.